Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm kem dưa gang thơm mát và bổ dưỡng vào mùa hè. Cách làm cũng rất đơn giản, ai cũng có thể làm được. Nếu bạn nào yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm dưa gang, khuôn làm kem, sữa đặc có đường. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ sơ chế dưa, và dưa các bạn chọn loại chín kỹ để khi làm kem thì món kem của chúng ta sẽ thơm hơn và ăn sẽ ngon hơn nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ loại bỏ phần hạt ở bên trong. Các bạn lưu ý chúng mình sẽ bỏ hết phần hạt nhé, đừng để sót lại. Nếu mà hạt sót lại thì khi chúng ta xay, hạt sẽ lợn cợn và món kem của chúng ta sẽ không ngon. Sau đó chúng ta gọt bỏ toàn bộ phần vỏ bên ngoài. Tiếp theo chúng ta sẽ thái phần dưa vừa gọt vỏ này vào trong máy xay sinh tố để chúng ta xay nhỏ. Tiếp theo mình sẽ đổ luôn phần sữa đặc có đường vào trong dưa để xay cùng. Các bạn có thể điều chỉnh cái lượng sữa này theo sở thích của mình nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đậy nắp lại và đem đi xay. Tiếp theo chúng ta sẽ đổ phần dưa và sữa vừa xay vào trong khuôn để làm kem. Khi đổ kem chúng ta nên đổ vừa phải để kem không bị trào ra ngoài miệng, như vậy thì món kem của chúng ta nhìn sẽ đẹp hơn. Kem đã được đổ đầy vào khuôn và bây giờ chúng mình sẽ đậy nắp kem lại và đặt vào ngăn đá tủ lạnh khoảng 6 đến 8 tiếng. Chúng ta sẽ có kem để thưởng thức. Sau 6 đến 8 tiếng thì kem của chúng ta đã được. Và bây giờ chúng ta sẽ phải chuẩn bị một cái chậu. Sau đó chúng ta dùng nước sôi để nguội, dội lên trên bề mặt của khuôn kem để giúp cho kem của chúng ta giã đông nhanh hơn. Như vậy thì chúng ta sẽ lấy kem ra rất là dễ dàng. Chúng ta dội nước lên khuôn kem trong khoảng 40 giây đến 1 phút để cho kem dễ lấy. Không nên ngâm trong nước lâu quá, kem sẽ bị tan chảy. Như vậy thì kem của chúng ta nhìn sẽ không ngon và không thẩm mỹ nhé. Bây giờ chúng ta sẽ rút từng que kem ra nhé. Các bạn thấy không, rất dễ dàng. Từng que kem rất là đẹp các bạn ạ. Các bạn không nên ngâm lâu quá trong nước, phần kem sẽ bị tan chảy thì cái kem của chúng ta nhìn sẽ không thẩm mỹ. Rất ngon luôn. Mùi kem có vị dưa gang, mùi dưa gang rất là thơm các bạn ạ. Mình cũng rất thích cái vị này. Và các bé nhà mình cũng rất thích ăn món này, bởi vì rất là mát và rất dễ ăn so với các loại kem khác. Và bây giờ thưởng thức thành phẩm của mình thôi. Mời các bạn nhé.
Kem rất ngon các bạn ạ, mùi thơm của dưa gang rất dễ chịu, vị thơm mát, khi ăn thì tan chảy trong miệng và không hề bị giăm đá. Vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách làm món kem dưa gang rất đơn giản và cũng rất ngon rồi. Nếu thấy video của mình hay, hãy cho mình một like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.